đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha, đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha, đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai bưng mâm tôi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Xui ghê anh lại dính với em, tính ra duyên của hai đứa hỏi han.
theo anh lên xe cùng nhau mình đi ra mắt với họ hàng. Tích tích tình tan tình tan, không khí hôm nay đồn đầy. Thêm dắt con dâu về nên sớm chân sớm dưới ai nấy cũng vui mừng. Còn cha anh cũng đã nói với anh tụi mày cưới nhau đi môi trước cái đế tao. Ra chiên tâm theo trầu cao lớp con dâu ngoan về nhà. Thì mời đã xong quyết định làm đám cưới thôi. Họ hàng hai bên chấp nhận thì mình tới luôn. Lòng thì nồng nao đón chờ ngày qua rước dâu. Không vì một mai chúng mình sẽ là của nhau. Một hai ba vô khui bia đi bạn ơi, lên bia đi bạn ơi, cứ nhấp môi nãy giờ. Ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy, tao lo cho tụi bay trời hết đêm nay rồi về. Hôm nay ngồi đây hứa với cha mẹ xây thì mai ấm con cháu xưa đây. Sẽ bù đắp tương lai vui con xưa đó mừng anh nghĩ đến tương lai. Thân ngày hôm nay con xin phép. Một hai ba đồ khui bia đi bạn ơi, lớn bia đi bạn ơi, cứ nhấp môi nãy giờ. Ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy, tao lo cho tụi bay trời hết đêm nay rồi. Cuộc đời cách tôi lắm lúc thăng trầm mỗi tối.
chỉ ước mong sao để mau được giàu lên. Nhờ người mai mối để gước em về mỗi tối, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bởi quá thương em nửa năm ráng sang năm, mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trong đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, từng dinh qua gặp dâu. Bằng lòng anh sang anh mang bưng theo cạo châu. Mai mai không đổi thay, tuần này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm cả bầu trời để cho em thấy không chơi chơi. Sang. Họ hẹn chúc cho ta gần gan, lòng mừng gì có em bên đời anh. Cùng nhau mình sánh bát mai đâu xanh, hẹn lòng nguyện ước trăm năm thành đôi. Giờ mình cùng tính đi, ôi dồi ôi dồ rồi. Bày quá thương em nửa năm ráng sang năm, mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chúc yêu thương thêm chúc mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trong đời anh hứa sẽ sáu quả để trước là cúng gia tiên, sau là đôi bên dùng nước, trong đó có mâm cầu và một con heo. Có đèn phục vụ, nó đèn nhìn mâm cầu, bánh nghệ trái cây để cúng ông bà. Bà đứng trước bên đây giúp cái ba mình nhập. Phan pha đi con, để bánh trà lên bàn thờ cúng trước rồi. Đi mấy dĩa lên đi. Dĩa danh danh. Dĩa có gì đâu. Dĩa cắn ra ba. Thì thưa ông trưởng và thưa hai họ, bên nhà trai có cho một đôi bông và một sợi dây chuyền, một cặp còng và một chiếc kèn, một chiếc lắc. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy tôi mách ba bà mong anh giờ. Tôi thức giấc lắm ngóng chờ ai, mong một mai anh tôi mang theo điệu hò đưa ra. Mai đây ta về chung nhà, em sẽ lo chẳng giàu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Chẳng giàu
đám cưới như ngày hội. Bò dê heo quay gà dầm hỏi, 500 ông bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, bao hoa bấm nút là nổ. Bông tiền vàng bạc, nàng cổ. Người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu bà lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruộng. Tôi nhìn thấy mặt cho họ em gái. Hôm nay là ngày 29 tháng 2, năm Giáp Thìn, ngày lành tháng Thấu. Hai bên gia đình tổ chức để làm cái lễ đính hôn cho hai con nó thành vợ thành chồng. Thì hôm nay là lễ vật bên nhà trai, hôm qua thì còn có chầu vũ đèn và sáu quả con heo. Còn phần nữ trang thì một đôi bông tai, sợi dây chuyền, cặp còng và một chiếc lắc tay. Còn những chương trình với hai họ, hai người trai, hai gái, một hai bốn bên chứng kiến. Rồi hôm tập dùng ví dụ nhắm mà không có vậy gì đó nhà cháu hai đứa còn nhím môi được rồi chứ để thôi. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Tôi thức giấc lắm mong chờ ai à, mong một mai anh tôi mang theo điệu hò đưa ra. Thank you.
thần nhất lũ nhóc mang bên giống qua đây anh cần tất làm vô miền Tây không có như không phải dễ chỉ cần gặp đầu anh luôn cho phải lễ ba con lối sớm hôm em tài ghế một đời yên ngắm khi có được chạy sai quê vậy nào người ơi ga ghế dậy đi dậy đi để ăn cái gì cho nó rồi mình lên xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà khách tham gia mời em đi về quê anh treo xuống ba lá mà xa đã ngoài hồng ca thích nhau rồi.
vội vàng muốn ngả lối, vẫn mong rằng em ở cạnh tôi. Sao từng đêm qua đi lòng anh thêm xuyên xa, anh đã là vào cả một bầu trời yêu dấu này, một bầu trời ngát xanh đẹp nhẹ lên màu yêu đó. Anh đã là vào cả một bầu trời thương nhớ này, chẳng ngập ngàn nước mây nhau xin em ngay xuống ngôi là. Muốn đôi làm đôi tay đi cùng em phiêu du khắp trong đất trời mây. Muốn thấy nụ cười ấy luôn rạng rỡ trên đôi môi em thêm nồng say. Sự cuộc đời để những suy tư chơi với phong bát cơ bên anh. Sợ đôi lời người đó bỗng dưng quên đi nơi anh sống mong manh. Nơi cái chạm một vai đó là đi tìm ai. Anh vẫn luôn ở đây cho tiếng ngóng ngày bạn mai. Đã có những bối rối khi yêu thương lên ngôi. Trầm ấm câu ca trên mô đã lướt say yêu. Được theo giọng vàng muôn ngả lối, vẫn mong rằng em ở cùng tôi. Rồi từng đêm qua đi lòng anh thêm xuyên xa. Anh đã lạc vào cả một bầu trời yêu dấu này, một bầu trời ngát xanh đẹp nhẹ lên màu yêu đó. Anh đã lạc vào cả một bầu trời thương nhớ này, chẳng ngập ngàn nước mây nhung xin em ngay xuống ngôi. Anh đã lạc vào, ôi đã lạc vào nơi đâu, giữa khung trời yêu mộng mơ không lối xa. Okay, I'm
giờ là nắng cho anh thêm mơ mơ màng. Phố đêm yêu thương phải trắng đã lơ vân vương ngành ngàn. Từng ngày chỉ đợi chờ em thôi, sẽ về bên tôi chơi với anh nằm mơ sớm tối. Nụ cười em giờ là nắng cho anh thêm mơ mơ màng. Phố đêm yêu thương phải trắng đã lơ vân vương ngành ngàn. Bồi hồi nhịp đập từng giây trong anh này, suy tư ngất ngây đêm ngày. Đây không để quý vị chúng ta chờ đợi lâu hơn nữa, xin mời quý vị chúng ta hướng mắt về sân khấu, dùng một tràng pháo tay thật lớn và mình nhiệt chào đón đôi yêu. Kính thưa quý vị, hiện diện trên sân khấu của chúng tôi ngay giờ đây là cô Liên Nhân, đẹp nhất hạnh phúc nhất cho buổi trưa ngày hôm nay của quý vị. Và kính thưa quý vị, sở dĩ mà đôi yêu của chúng ta có được ngày vui trọng đại như hôm nay, không thể nào không nhắc đến những người luôn đứng ở đằng sau, luôn ủng hộ cũng như là luôn chúc phúc cũng như dành cho những gì tốt đẹp nhất sẽ đến với cô dâu chú rể. Đó là song thân phụ mẫu của cô dâu chú rể, thưa quý vị. Và giờ đây xin mời tất cả quý vị chúng ta dành một tràng vỗ tay thật lớn bằng nồng nhiệt lửa chào đón hai bên gia đình, song thân phụ mẫu của cô dâu và chú rể chúng ta nắm tay nhau tiến về sân khấu hạnh phúc để ra mắt tất cả quý vị. Dạ, xin mời song thân phụ mẫu của chú rể, xin mời song thân phụ mẫu của cô dâu chúng ta nắm tay nhau tiến về sân khấu và ra mắt cùng bạn bè quý vị, cũng như có đôi lời chia sẻ cùng với toàn thể quý vị trong buổi trưa ngày hôm nay. Một lần nữa trân trọng kính mời. Kính thưa quý vị, hiện diện trên sân khấu của chúng tôi ngay giờ đây, hai gia đình đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong buổi trưa ngày hôm nay, xin phép được cúi đầu chào tất cả quý vị, lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Dạ vâng, bây giờ đây thì xin phép được mời ba của cô dâu đại diện cho chủ hôn họ nhà gái có đôi lời chia sẻ cùng tất cả quý vị và trân trọng kính mời ông. Kính thưa ông bà cô bác hay họ. Sao hôm nay là ngày 29 tháng 2 năm Giáp Thìn, là ngày lành tháng tốt, hai bên gia đình đã tác làm cái lễ tín hôn chỗ hai con nó thành vợ thành chồng. Thì sự hiện diện của ông bà nội ngoại bốn bên chúc mừng cho cháu được trăm năm hạnh phúc. Tôi xin cảm ơn hai họ trai và gái nội ngoại, một lời cảm ơn trân trọng nhất. Và giờ đây Tina cùng một lần nữa xin phép được đại diện hai bên gia đình cũng như cô dâu chú rể xin một lần nữa cảm ơn và tất cả quý vị chúng ta dành chút thời gian quý báu của mình đến đây để chung vui cùng với gia đình cũng như chúc phúc cho đôi ương trong buổi trưa ngày hôm nay. Và kính chúc toàn thể quý vị chúng ta một buổi tiệc thật vui vẻ và ngon miệng. Và kính thưa toàn thể quý vị, trong buổi tiệc thì gia đình cũng đã chuẩn bị khá là chu đáo, thế nhưng trong buổi tiệc nào cũng không tránh được phần sai sót. Nếu có điều gì không hài lòng, rất mong quý vị chúng ta hãy niềm tin yêu thương với gia đình và bỏ qua cho gia đình. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Và giờ đây xin mời toàn thể quý vị chúng ta hãy rót đầy ly của mình và để 1, 2, 3 hô thật to, uống thật cạn để chúc mừng đôi người cũng như gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay nha quý vị ơi. Dạ, xin phép được hô nha quý vị. 1, 2, 3 Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Dạ vâng, xin cảm ơn hai gia đình rất nhiều. Và giờ đây xin mời hai gia đình chúng ta hãy nắm tay nhau trở về bàn tiệc cùng nhau những lời chúc tốt đẹp đến từ toàn thể quý vị. Dạ, xin cảm ơn gia đình rất nhiều. Và giờ đây Tina xin phép được thay mặt anh em ban nhạc Vinh Quang chúc cô dâu chú rể của chúng ta trăm năm hạnh phúc, trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phù thề. Dạ, xin cảm ơn anh chị rất nhiều. Và giờ đây xin mời gia đình chúng ta trở về bàn tiệc. Xin cảm ơn quý vị. Thật đông đầy, một lần mơ này.
không phải đơn phương, không phải chờ. Em là ánh sương chưa sương nhân gian, bầu trời trong tim là thân miên man. Tình yêu đơn phương một lần được nói đều trốn giấu, cũng đã rất lâu để nơi con tim đơn thơ là vào giữa những giấc mơ. Phiêu nơi trời xanh muốn nói rồi tung lên rồi, vì trong đầu anh cứ thế nhớ mong đợi nụ cười dịu em ngày em bước tới. Thứ khác thôi biết anh không nói xa, nụ cười em giờ là nắng cho anh thêm mong mơ màng. Phổ đêm yêu thương phải chăng là lơ văn vương ngày ngàn, từng ngày chỉ đợi chờ em thôi trở về bên tôi, trôi với anh nằm mơ sớm tối. Nụ cười em giờ là nắng cho anh thêm mong mơ màng. Phổ đêm yêu thương phải chăng là lơ văn vương ngày ngàn, ôi hồ nhịp đập từng giây trong anh này, suy từng ngất ngây đêm ngày bùng cháy lên những khát khao nồng say tựa như nắng tuôn trào. Chìm đắm tiếng nhau trong anh như lớn thêm, thời gian dần cho liệu em có bước đến đắm say trong lòng anh nói em nghe được không. Yeah, yeah. Nụ cười em giờ là nắng cho anh thêm mong mơ màng. Mỗi khi cười nàng yêu tôi, tình yêu thắm thêm và bên tôi mỗi khi buồn vui. Người tôi yêu hơn em có lẽ khi yêu người, là anh đây sẽ yêu mãi mãi, chỉ cần anh có em trong đời. Nhiều khi ta đã lo lắng không hơn nhau, và có khi ta cứ chưa hiểu nhau. Sẽ vượt qua bao sâu đầy niềm tin, cùng bên anh đôi ta bước qua dãy thời gian. Thank you.
anh chẳng có nơi cùng một nơi chúng trong trong nơi chẳng có ai la la đi tìm người ta. Chỉ yêu riêng có mỗi em, dành tặng em bài ca anh
rồi một mình lặng lẽ chơi với không chơi cùng ai. Nắm tay cảnh giác ai thì có sai đâu nào. No, no, no. Này cô gì ơi cho nắm tay cay được không? Có lẽ anh chẳng dám đâu bởi tình yêu anh đã giấu vào tận đáy sâu trong lòng anh đã bấy lâu. Hãy nói một câu cho lòng anh thôi bớt u sầu. Dẫu phải đợi lâu anh vẫn chờ em người ơi có thấu. No. Em có người yêu chưa? Em chớ đừng dây dưa. Hãy nói thật nghe chưa? Anh không muốn phải bị lừa. Người đùa vui cùng ai anh thấy nhói tim. Đừng làm anh phải tương tư cả đêm. Tội nghiệp anh biết không? Ngày nào anh cũng mong một ngày mưa bão giông em sẽ lấy anh làm chồng. Thật lòng anh chỉ yêu riêng có mỗi em. Dành tặng em bài ca anh viết lên. Em có người yêu chưa? Tại vì gì em cứ mãi lặng im, làm lòng anh đau khiến tim anh muốn ngừng đập. Từng ngày hối thắm, từng ngày ngóng chờ, từng ngày anh mong tình ta cũng như là mơ. Em có người yêu chưa? Em chớ đừng dây dưa. Hãy nói thật nghe chưa? Anh không muốn phải bị lừa. Người đùa vui cùng ai anh thấy nhói tim. Đừng làm anh phải tương tư cả đêm. Tội nghiệp anh biết không? Ngày nào anh cũng mong một ngày mưa bão giông em sẽ lấy anh làm chồng. Thật lòng anh chỉ yêu riêng có